Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mẹ mãi như đồng lúa chiều dị dàng, tiếng ru bên thềm trăng tà soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu, tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ. Lời ru mơn mát êm như sao diều giặt ra, nắng mưa xóm chiều vui cùng tiếng hát trẻ. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Quảng thân gầy mẹ hiền, một sương hai nắng cho bạc mái đầu buồn phiền. Ngày đêm xóm tối vui cùng con nhỏ một niềm, tiếng ru êm đêm mẹ hiền năm tháng chiến. Con vào đời cho con một mái ấm, có bóng cha yêu hiền hòa, có tình mẹ rất bao la, tình cha giang cánh bay,
tình mẹ cao vút mây, con ngụp lặn trong hạnh phúc biết mấy. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ơn, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Thưa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Tiếng hát ru con vào đời, đêm đêm mẹ thao thức uốn nắn cho con thành người, mối tình phụ tử khôn vời. Rồi khi con lớn khôn, trùng dương vỗ cánh bay, tâm lòng mẹ cha luôn mãi dõi bước. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ân, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Xuôi dòng đời con nghe lòng phơi phới, thấp thoáng hương hoa gọi mời, ngất trời hạnh phúc lên ngôi. Rồi mùa xuân sẽ qua và mùa đông bước sang, tâm lòng mẹ cha như những bóng mơ. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ơn, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ơn, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ân, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả. Đọc kinh xong, rồi kinh ra đây. Xin Chúa.
nhân từ xin lắng nghe linh hồn con tha thiết ăn năn kêu vàng lạy Chúa xin du thương ban xuống niềm tin ấm u cho tâm hồn lạy Chúa xin thương con theo lương từ bi Chúa Chúa ơi xin xóa tội con theo lòng lân tuất vô bờ Chúa nhân từ xin lắng nghe linh hồn con tha thiết ăn năn kêu vang lạy Chúa xin du thương ban xuống niềm tin ấm u cho tâm bên thiên nhang con phạm tội nhớ nhớm Chúa luôn công chính từ nhân khi người tuyên án nhân loại Chúa nhân từ xin lắng nghe linh hồn con tha thiết ăn năn kêu vang lạy Chúa xin du ban xuống niềm tin ấm u cho tâm Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng cha. Anh chị em thân mến, giờ đây cộng đoàn chúng ta khởi sự nghi thức tẩm niệm. Chúng ta thành khẩn cầu nguyện cho bà cụ Anna mới qua đời. Xin Chúa ban thưởng cho bà cụ sau khi kết thúc cuộc đời trần thế được về quê trời, vui hưởng cuộc sống đời đời, để chúng ta tin chắc rằng sự chết chưa phải là kết thúc tất cả, nhưng là cửa ngõ để tiến vào cuộc sống đời đời. Đối với những người tin vào Chúa Kitô, sự sống con người chỉ biến đổi chứ không bị tiêu tan. Bà cụ Anna đã được chịu phép rửa, đã khởi sự đời sống với nhạc thay khi còn sống ở trần gian này. Chúng ta cầu nguyện cho bà cụ, hy vọng bà cụ được rửa vinh quang phục sinh với Đức Kitô. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Cha, xin thánh hóa người chị em chúng con là bà cụ Anna đây, kẻ ở trong cuộc sống trần gian đã tin cậy vào Cha, đã phó thác cuộc đời cho Cha, đã tin vào lời hứa cứu độ của Cha. Xin cho người chị em chúng con đây được sống lại như Cha. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Thưa anh chị em, đứng trước khi hành người quá cố, chúng ta lắng nghe lời Chúa để đức tin, đức cậy và lòng mến của chúng ta luôn luôn được nuôi dưỡng và củng cố. Lời Chúa trong thư Thánh Phaolô tông đồ gửi thiên thứ Roma: nếu chúng ta cùng chết với Đức Kitô, chúng ta cũng sẽ cùng sống với Người. Đó là niềm tin của chúng ta. Vì chúng ta tin chắc rằng một khi Đức Kitô đã trỗi dậy từ cõi chết, thì không bao giờ Người chết nữa. Tử thần chẳng còn quyền chi đối với Người. Là lời Chúa. Em thân mến, ước chi lời cầu nguyện của chúng ta trong giờ phút này, chúng ta cùng chia sẻ một niềm hy vọng. Lạy Chúa, bà Anna là người thân thiết đã lìa bỏ chúng con, xin cho bà Anna được mau về với Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin cho những việc tốt.
mà bà Alan đã làm khi còn sống sẽ đem lại nhiều kết quả và còn được những người khác tiếp tục. Xin Chúa nhắm đời chúng con. Xin Chúa thương tha thứ mọi lỗi lầm mà bà La đã chót sai phạm vì yếu đuối. Xin Chúa nhắm đời chúng con. Xin cho hình ảnh tốt đẹp của bà La luôn in sâu trong tâm hồn chúng con. Xin Chúa nhắm đời chúng con. Anh chị em thân mến, cho cái chết của bà cụ Anna đang làm chúng ta đau buồn, nhưng trong niềm tin cậy và yêu mến, chúng ta cùng nhau trải đến với Chúa Giêsu, cùng với người chúng ta hãy thưa lên rằng: Hằng ngày bà tha nợ chúng con, như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con, xin cho để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Đức mẹ Maria cũng là người từng trải qua thử thách đau thương, nhất là khi người đứng trên chân thánh giá đau thương của Chúa. Chúng ta hãy chạy đến với Đức mẹ, xin mẹ nâng đỡ chúng ta trong cơn thử thách này. Kính mừng Maria. Đời ơn phúc đức Chúa Trời ở cùng bà. Lạy
đây cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện danh cha cả sáng, nước cha chỉ đến, ý cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa trước cám dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Xin Chúa nghe lời chúng con khẩn cầu.
lòng con thương nhớ mẹ khôn. Mẹ ơi, mẹ đã đi rồi, từ nay con không còn được gọi hai tiếng mẹ ơi. Từng bữa cơm không còn có mẹ, lúc đi xa con quay về mái nhà, con chẳng còn thấy mẹ đợi con. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao không nghẹn ngào. Mẹ đã đi rồi, buồn đau giây phút chia ly. Mẹ đã đi rồi, cho đôi dòng lệ đẫm bờ mi. Mẹ đã ra đi, đi về nước trời, là chính quê hương mẹ hằng trông đợi, suốt một đời vững dạ cây trông. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn nghẹn ngào. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, mẹ đi về cùng Chúa tình thương, nơi mẹ hằng khao khát chờ mong, mà lệ buồn sao vẫn cứ tuôn. Con vẫn biết mẹ đã đi rồi, nơi cõi trời là bên bờ vui, con với mẹ rồi sẽ đoàn viên, mà lòng con sao vẫn cho trần gian, mẹ thay Chúa nuôi con vẹn tròn, để con nên người và nên con Chúa. Mẹ cha đã hy sinh vì con, tìm hạnh phúc gia đình ấm êm. Xin Chúa ban cho mẹ nhiều ơn, để xứng đáng hiền mẫu trong nhà. Lòng con hằng nguyện xin thiết tha, cho muôn người thảo kinh mẹ cha. Xin Chúa ban cho cha nhiều ơn, để kiên vững dìu dắt gia
lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Tiếng hát ý à mẹ ru chính là lòng mẹ bao la, Chúa đã thương ban cho tuổi thơ. Tiếng hát khơi lên bao mộng mơ, lòng con vẫn ghi sâu trong đời, biết bao lời phụ thân chỉ giáo, lời ru ấy như câu tình ca, lời khuyên ấy bao là thiết tha. Xin Chúa ban cho mẹ nhiều ơn để xứng đáng hiền mẫu trong nhà, lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Xin Chúa ban cho cha nhiều ơn để kiên vững dìu dắt gia đình, lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Thấm vào đời con chứa chan, con lớn khôn trong ân tình mẹ, con lớn khôn trong ân tình cha, trọn đạo hiếu con luôn phụng thờ, kính yêu cha mẹ là luật của Chúa, nguyện xin Chúa cho cha mẹ con được vui thấy con hiền cháu ngoan. Chúa ban cho mẹ nhiều ơn để xứng đáng hiền mẫu trong nhà, lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Xin Chúa ban cho cha nhiều ơn để kiên vững dìu dắt gia đình, lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Xin Chúa ban cho mẹ nhiều ơn để xứng đáng hiền mẫu trong nhà, lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Chúa ban cho cha nhiều ơn để kiên vững dìu dắt gia đình, lòng con hằng nguyện xin thiết tha cho muôn người thảo kính mẹ cha. Trọn đời con đã dâng cho Ngài, trọn đời con bước theo chân Ngài. Con muốn Chúa ở đâu thì cho con ở đó, để trọn đời con dâng làm hy tế, để trọn niềm vui trong Chúa muôn đời. Lạy Chúa, điều mà con khấn xin đêm ngày, điều mà con thiết tha van Ngài, con muốn Chúa ở đâu
cho con ở đó, vì niềm hạnh phúc con là nơi Chúa, là chôn nghỉ an trong Chúa muôn đời. Nơi Ngài con đặt hy vọng, nơi Ngài con dâng xác hồn, lạy Thiên Chúa đấng cứu độ con, lạy Thiên Chúa đấng cứu độ xót thương muôn vàng. Phận bầy tôi biết bao lỗi lầm, xin chớ chấp tội con. Nào ai luôn đứng vững, giờ Ngài gọi con xa lìa nhân thế, giờ Ngài gọi con đến trước nhan ngài. Nơi Ngài con đặt hy vọng, nơi Ngài con dâng xác hồn, lạy Thiên Chúa đấng cứu độ con, lạy Thiên Chúa đấng cứu độ con. Nơi Ngài con đặt hy vọng, nơi Ngài con dâng xác hồn, lạy Thiên Chúa đấng cứu độ con, lạy Thiên Chúa đấng cứu độ con. Lạy Chúa, trọn đời con đã dâng cho Ngài, trọn đời con bước theo chân Ngài. Con muốn Chúa ở đâu thì cho con ở đó, để trọn đời con dâng làm hy tế, để chọn niềm vui trong Chúa muôn đời. Con muốn Chúa ở đâu thì cho con ở đó, để chọn đời con dâng làm hy tế, để chọn niềm vui trong Chúa muôn đời. Con muốn Chúa ở đâu thì cho con ở đó, để chọn đời con dâng làm hy tế, để chọn niềm vui trong Chúa muôn đời. Sinh con vào đời cho con một mái ấm, có bóng cha yêu hiền hòa, có tình mẹ rất bao la, tình cha giang cánh bay, tình mẹ cao vút mây. Con ngụp lặn trong hạnh phúc biết mấy, ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ơn, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Tiếng hát ru con vào đời, đêm đêm mẹ thao thức,
uốn nắn cho con thành người, mối tình phụ tử khôn vời. Rồi khi con lớn khôn, trùng dương vỗ cánh bay, tâm lòng mẹ cha luôn mãi dõi bước. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ân, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Xuôi dòng đời con nghe lòng phơi phới, thấp thoáng hương hoa gọi mời, ngất trời hạnh phúc lên ngôi. Rồi mùa xuân sẽ qua và mùa đông bước sang, tâm lòng mẹ cha như những bóng mơ. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ân, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ân, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lao, nhắc trong lòng con nghĩa nặng tình mẹ cha. Ngọt ngào khúc hát tri ân, nguyện cầu Chúa xuống muôn ân, giúp cha mẹ con tháng ngày an hòa. Tựa ngọn nến cháy tiêu hao, một đời vất vả gian lời cầu nguyện, lời tin Chúa là đấng giàu lòng thương xót,
vẫn trông cậy Chúa, lòng con tin tưởng nơi Ngài, con hy vọng vào Ngài, đời con nương bóng Chúa thôi. Con xin chào về Chúa, niềm tin và ước mơ này được quên đi những âu lo, tìm vui theo bước chân cha. Con luôn trông cậy Chúa, khác nào em bé ngủ yên trong tay mẹ hiền, bên lời yêu mến. Tình Chúa mãi mãi theo con, cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên, mãi mãi bình yên. Giữa tháng năm đời sống, nhiều khi mưa đổ bên trời, đam mê nặng lòng người, niềm đau khơi nước mắt rơi. Những ánh sao còn đó, còn tin yêu ngước lên trời, tình thương Thiên Chúa muôn nơi, ngàn năm soi ấm tin vui. Con luôn trông cậy Chúa, khác nào em bé ngủ yên trong tay mẹ hiền, bên lời yêu mến. Tình Chúa mãi mãi theo con, cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên, mãi mãi bình yên. Con không tựa vào Ngài thì con như lạc úa phai, yếu đuối trong cuộc sống, đời con tay trắng hư không, đường đi sông núi mênh mông, làm sao qua hết lòng đau. Con luôn trông cậy Chúa, khác nào em bé ngủ yên trong tay mẹ hiền, bên lời yêu mến. Tình Chúa mãi mãi theo con, cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên, mãi mãi bình yên. Đã thấy trong đời sống thời gian trôi dạt vô tình, ai tin được cuộc đời ngày mai vẫn mãi thế thôi. Xin trao muôn đổi thay vào tay Thiên Chúa an bài, Ngài đưa con bước hôm nay, còn thương con mãi tương lai. Con luôn trông cậy Chúa, khác nào em bé ngủ yên trong tay mẹ hiền, bên lời yêu mến. Tình Chúa mãi mãi theo con, cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên, mãi mãi bình yên. Con luôn trông cậy Chúa, khác nào em bé ngủ yên trong tay mẹ hiền, bên lời yêu mến. Tình Chúa mãi mãi theo con, cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên, mãi mãi bình yên. Cho tâm hồn dù trong mưa gió mãi mãi bình yên, mãi mãi bình yên.
xin cho con biết lắng nghe lời Ngài dạy con trong đêm tối. Xin cho con biết lắng nghe lời Ngài dạy con lúc lẻ loi. Xin cho con cất tiếng lên trả lời vừa khi con nghe Chúa. Xin cho con biết thân thương lạy Ngài, Ngài muốn con làm chi. Lời Ngài là sức sống của con, lời Ngài là ánh sáng đời con, lời Ngài làm Chúa tràn hy vọng, là đường để con hằng dõi bước. Lời Ngài được chất hết niềm vui, trọn vẹn ngàn tiếng hát đầy vơi. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho chân ái. Cho con biết lắng nghe lời Ngài dạy con trong cuộc sống. Xin cho con biết lắng nghe lời Ngài từng theo bước đời con. Xin cho con biết sẵn sàng chờ đợi và vâng nghe theo Chúa. Xin cho con biết sẵn sàng thực hành lời Chúa đã truyền ban. Lời Ngài là sức sống của con, lời Ngài là ánh sáng đời con, lời Ngài làm Chúa tràn hy vọng, là đường để con hằng dõi bước. Lời Ngài được chất ngất niềm vui, trọn vẹn ngàn tiếng hát đầy vơi. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời hạnh phúc cho chân ai. Xin cho con đến với người bằng một tình yêu không gian dối. Xin cho con đến trong đời tìm lại nguồn hạnh phúc mà thôi. Cho con khi đã lắng nghe lời Ngài dạy con ôi cao quý. Xin cho con trái tim si ngàn đời tình mến không nhạt đi. Lời Ngài là sức sống của con, lời Ngài là ánh sáng đời con, lời Ngài làm Chúa tràn hy vọng, là đường để con hằng dõi bước. Lời Ngài được chất ngất niềm vui, trọn vẹn ngàn tiếng hát đầy vơi. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho chân ai. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho chân ai. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho chân ai. Lời Ngài đổi mới cho cuộc đời, lời Ngài hạnh phúc cho chân ai. Lời Ngài đổi... Thank you.
kính thưa Phật kiến. Hôm nay hội các bà mẹ giáo xứ Bắc Hà chúng tôi đến trước tiên để chia buồn cùng các quyến. Sự ra đi của bà Anna cũng là một niềm đau xót cho gia đình, và thêm đối với hội thì các bà mẹ chúng ta cũng mất đi một vị thân nhân đáng kính. Xin kính mời gia đình cùng hiệp ý với chúng tôi dâng lên Chúa giờ kinh thương xót này để cầu nguyện cho linh hồn Anna được hưởng lòng thương xót vô biên. Thank you.
Nghĩa mẹ hơn Thái Bình Dương.
chê nhọc nhằn khi lo toan, ai đông mồ hôi nước mắt công sinh thành công dưỡng dùng con công cha mẹ cao ngất trời xanh, công sinh thành công dưỡng dùng con công cha mẹ cao ngất trời xanh, công sinh thành công dưỡng dùng con công cha mẹ cao ngất trời xanh, công sinh thành công dưỡng dùng con công cha mẹ cao ngất trời xanh.
chỉ ước một điều, Chúa sẽ ban hạnh phúc thiên chiều. Xin dâng lên Ngài trọn niềm cay trông, xin dâng lên Ngài cuộc sống hy vọng. Một điều, Chúa sẽ ban hạnh phúc thiên chiều. Xa hình bóng mẹ chẳng phai nhòa, trong lòng con thương nhớ mẹ. Con vẫn biết giờ phút mẹ về trời cao là khi hương phúc rát rào, mà sao con vẫn Chúa, Chúa chính là người mẹ của con. Chúa, Chúa chính là mẹ hiền muôn đời. Con xin Chúa dù tình xót thương cho mẹ con sống trên thiên đường. Chúa đã xuống trần đồ tràn tình thương, chính Chúa đã dạy thờ cha kính mẹ, cho con biết yêu mẹ kính cha, cho đoàn con sống vui một nhà. Con hằng nhớ từng tiếng mẹ hiền hát ru, nhịp võng nhẹ nhàng đôi bờ, cho đời con bao ước mơ. Con hằng nhớ chiều sớm mẹ dìu đoàn con, nhịp chân về chốn thánh đường, tụng ca danh Chúa tình thương. Chúa, Chúa chính là người mẹ của con. Chúa, Chúa chính là mẹ hiền muôn đời. Con xin Chúa dù tình xót thương cho mẹ con sống trên thiên đường. Chúa đã xuống trần đồ tràn tình thương, chính Chúa đã dạy thờ cha kính mẹ, cho con biết yêu mẹ kính cha, cho đoàn con sống vui một nhà. Trong trời cao cùng đích cuộc đời chúng con, là chốn mẹ hằng khấn nguyện cho đoàn con luôn vững lòng. Trong tình Chúa hạnh phúc chẳng hề đổi thay, mẹ con gặp gỡ sum vầy, niềm tin kiên vững chẳng lay. Chúa, Chúa chính là người mẹ của con. Chúa, Chúa chính là mẹ hiền muôn đời. Con xin Chúa dù tình xót thương cho mẹ con sống trên thiên đường. Chúa đã xuống trần đồ tràn tình thương, chính Chúa đã dạy thờ cha kính mẹ, cho
con biết yêu mẹ kính cha, cho đoàn con sống vui một nhà. Chúa đã xuống trần đồ tràn tình thương, chính Chúa đã dạy thờ cha kính mẹ, cho con biết yêu mẹ kính cha, cho đoàn con sống vui một nhà. Ra đời có mẹ cha là trời cao biển lớn bao la, từng ngày qua giữa tuổi ngọc ngà, con là nụ hoa bé nhỏ trong nhà, nhờ công cha nhờ nghĩa mẹ, con khôn lớn trong muôn lời ca. Ơn trên gối xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa, bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa. Xin cho con ở giữa gia đình, sống làm sao đền đáp ân tình, ơn biển trời ghi khắc trong tim. Nuôi con bằng sữa tình yêu và dạy con bằng tiếng thương yêu, là nụ hoa bé nhỏ dài cơ, con nhờ mẹ cha mới trở nên người. Bàn tay cha dòng sữa mẹ, xin ghi nhớ không bao giờ quên. Ơn trên gối xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa, bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa. Xin cho con ở giữa gia đình, sống làm sao đền đáp ân tình, ơn biển trời ghi khắc trong tim. Con bằng sữa tình yêu và dạy con bằng tiếng thương yêu, là nụ hoa bé nhỏ dài cơ, con nhờ mẹ cha mới trở nên người. Bàn tay cha dòng sữa mẹ, xin ghi nhớ không bao giờ quên. Ơn trên gối xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa, bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa. Xin cho con ở giữa gia đình, sống làm sao đền đáp ân tình, ơn biển trời ghi khắc trong tim. Ơn trên gối xuống muôn nhà, giúp mẹ cha ngày tháng an hòa, bao nhọc nhằn sinh trái đơm hoa.
cho mẹ cha hạnh phúc xuống cuộc đời niềm tin yêu thiên tha. Thank you.